Xin chào bà con ha. Hôm nay trời mưa bão nước ngập tùm lum bà con. Hôm nay mình ở nhà mình cũng tìm những cái bài đờn 3-5-6 Bắc. Hôm nay mình cũng tìm những cái bài hay mình gửi lại cho bà con nghe nha. Chứ mưa bão quá mình không có đi quay được á, mình ở nhà làm không có clip để tải bà con xem thì kênh mình nó mất đi sức tội nghiệp mình cho bà con. Hôm nay mình đờn cho bà con nghe nguyên một cái bài Tân Cổ Vô Duyên Dòng Sông Quê Em. Có gì đào gì kép đầy đủ trong đó, nguyên một bài luôn nhé, 4 câu đó bà con, là nói về dòng sông quê em nha. Có tân nhạc luôn, mình đàn cho bà con nghe nha.
Là hết một bài Tần Tổ Vô Vi dòng sông của em đó nha bà con. Có tần tụ nhạc khúc đầy đủ luôn nha. Bây giờ bắt đầu mình lên pha thêm một miếng gì lên để cho nó hết clip nha bà con. Rồi bà con ơi, mình đàn xong một cái bài Tân Cổ Vô Vi dòng sông của em, rồi cái mình tiếp một cái bài Đoạn Khúc Lâm Giang,
tạm dừng déo nữa nha bà con. Nếu mà dài quá thì nghe cũng ngán, mà ít quá nghe không đã bà con ơi ha. Thôi ngày mới mình mưa bão gió nước ngập gì tùm lum hết á, thôi mình ở nhà mình cũng cố gắng tìm những có clip để tải bà con xem nha. Mà chúc bà con một ngày mới lúc nào cũng vui tươi và khỏe mạnh nha, bên người thân người gia đình. Có xem kênh nhớ ủng hộ đăng ký giúp đỡ mình ha. Chào tạm biệt bà con nha, hẹn bà con video sau, bye bye.